Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn lại đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 101, số khép lại cho tuần từ mùng 9 cho đến 15 tháng 1 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 16 cho đến 22 tháng 1. Thưa ông Trần Khang Minh, trong tuần vừa qua thị trường đã rất sôi động khi mà phe mua đã bùng nổ trước công bố về chỉ số CPI của Mỹ đã đúng như dự báo, đấy là 6,5% so với 7,1% kỳ trước. Và có vẻ như lời cảnh báo về việc Mỹ đạt trần nợ của bà Janet Yellen đã bị phớt lờ. Vậy thì ông có nhận xét như thế nào về tình hình tài chính Mỹ cũng như là trần nợ công của Mỹ và việc nó sẽ ảnh hưởng ra sao đến thị trường tài chính trong thời gian sắp tới ạ? Vâng, xin chào quý vị và các bạn. Trong tuần vừa qua có lẽ là chỉ có hai tin khá quan trọng đối với thị trường tài chính Mỹ và nói chung là được sự lưu ý của toàn bộ thế giới tài chính. Đó là thứ nhất là số liệu CPI được công bố vào ngày thứ Năm, đúng như dự kiến là 6,5%, suy giảm rất nhanh so với kỳ trước là 7,1%. Và một tin nữa có lẽ là lúc đó ngay lúc đó thì chưa được sự chú ý lắm của thị trường, nhưng mà hiện tại thì thị trường đã bắt đầu thẩm thấu. Đó là thông báo của Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ, bà Janet Yellen, nói rằng đến ngày 19 tháng 1 sắp tới thì tức là ngay tuần tiếp theo này thì trần nợ công của chính phủ Mỹ đã chạm trần. Và tất nhiên là bà ấy có nói rằng là sẽ thực hiện một số biện pháp để tiếp tục thanh toán các hóa đơn trước khi Quốc hội Mỹ có thể thông qua một trần nợ mới. Chúng ta đi vào hai ý chính này. Quay trở lại vấn đề CPI thì như số 100, tôi cũng có nêu một trong những ngạc nhiên của rất nhiều người, đó là chúng ta sẽ được chứng kiến trong nửa đầu năm 2023 là lạm phát ở Mỹ và các nước châu Âu sẽ giảm rất nhanh. Tuy nhiên, đó cũng chưa hẳn là một dấu hiệu đáng mừng, bởi vì nó giảm nhanh nhưng cũng có thể sau đó nó lại lên nhanh. Và tuy nhiên thì chỉ số CPI vừa rồi được công bố là 6,5%, đúng với dự báo của giới chuyên môn, thì đã làm cho gần như là các thị trường khá hỗn loạn, hay còn gọi là xảy ra tình trạng buying panic, tức là mua trong hoảng loạn vì sợ lỡ mất cơ hội, từ thị trường chứng khoán cho đến vàng, thậm chí cho đến cả Bitcoin và rất nhiều mặt hàng tài chính, mặt hàng được giao dịch trên thị trường tài chính khác. Vậy thì chỉ số này nó làm cho thị trường đánh giá rằng kỳ vọng vào kỳ họp tháng 2 và tháng 3 của FOMC sẽ tăng lãi suất thấp hơn nhiều so với mức 0,50% như nhiều đồn đoán trước đó. Tuy nhiên tôi cũng xin nhắc lại rằng việc lộ trình tăng lãi suất của Fed vào kỳ họp tháng 2 và tháng 3 sẽ là 0,25% nếu không có gì đột ngột và bất thường. Thì cái này thì tôi cũng đã nói từ năm ngoái, và có lẽ là
với một số người nếu để ý thì cũng không lấy gì làm bất ngờ lắm. Điểm mấu chốt là ở các điều kiện tài chính lỏng lẻo, như là ông Jerome Powell phát biểu ở Jackson Hole, thì fund rate của Fed hiện tại thì vẫn đang thấp hơn 200 điểm cơ bản so với cả mức lãi suất thực đáng ra nó phải có. Và chúng ta thấy rằng là ngay sau đó thì chỉ số VIX là chỉ số đo lường sự hoảng sợ trên thị trường tài chính Mỹ đã tụt xuống mức thấp nhất, có thời điểm tụt xuống mức thấp nhất tính từ tháng 4 năm 2022, tức là ở xấp xỉ 18.8. Và có lẽ là sắp tới chúng ta sẽ thấy rằng là một tình huống rất là thú vị, đó là khi VIX tăng thì rất có thể là thị trường chứng khoán cũng vẫn tăng, hay còn gọi là VIX hiện tại sẽ không đo lường sự hoảng sợ nữa, mà đo lường sự sợ hãi bỏ lỡ mất cơ hội của những người tham gia trong thị trường chứng khoán Mỹ. Và chúng ta thấy rằng là sau chỉ số CPI như dự báo thì chỉ số DXY, sức mạnh đồng đô la Mỹ, giảm liên tiếp là ngày thứ 5 liên tiếp, về mức thấp nhất ở khoảng kể từ tháng 5 năm 2022, và gây ra xuất hiện điểm dead growth, tức là đường trung bình 50 ngày giao cắt xuống dưới đường trung bình 200 ngày trên biểu đồ kỹ thuật, và đó là một dấu hiệu không tốt cho sức mạnh đồng đô la Mỹ. Và cuối cùng thì thị trường, chúng ta thấy rằng là thị trường hiện tại đang thiên về hướng ôn hòa hơn rất nhiều so với kỳ vọng theo biểu đồ dot plot của Fed trong kỳ vừa qua. Đó là tình huống trong tuần qua về liên quan đến chỉ số CPI, một kỳ công bố CPI rất quan trọng mà gây đảo lộn khá mạnh các thị trường tài chính liên quan. Vấn đề ở đây chúng ta sẽ đặt ra câu hỏi là trừ khi là Fed hoàn toàn đảo ngược lại quan điểm của mình, thì kỳ vọng sẽ như thế nào? Nỗ lực mạnh hơn trong việc tăng lãi suất vượt quá lãi suất tổng 5,4% như một số thành viên được bỏ phiếu biểu quyết của Fed đã phát biểu ở tuần trước, hay Fed thừa nhận rằng sẽ đi theo chỉ dẫn của thị trường thông qua những biểu hiện phản ứng của thị trường vừa qua. Chúng ta sang vấn đề thứ hai là vấn đề bà Janet Yellen, Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ, vừa mới thông báo rằng là và cũng là kêu gọi Quốc hội Mỹ nâng trần nợ càng sớm càng tốt, và thông báo rằng trần nợ của Hoa Kỳ sẽ đạt vào giới hạn vào ngày 19 tháng 1, tức là ngày thứ 5 tuần sau, ngày thứ 5 tuần tiếp theo. Và bà ta có nói rằng các biện pháp đặc biệt sẽ được sử dụng để tiếp tục thanh toán các hóa đơn mà bà ấy dự kiến sẽ tiếp tục cho đến đầu tháng 6. Và tất nhiên sẽ có một câu hỏi nổi lên rằng là liệu Mỹ có bị vỡ nợ hay không nếu như trần nợ không được nâng lên kịp thời. Thì đây là một khả năng
có thể xảy ra, nhưng tôi đánh giá là xác suất rất thấp, bởi vì nghĩa vụ nợ là một nghĩa vụ mà Mỹ luôn luôn tôn trọng, và vì vậy giới hạn nợ thì có thể gây ra rủi ro chính trị thôi, lớn nhất vào năm tới, và có thể sẽ là rủi ro đó được đánh giá ngang với sự cố nâng trần nợ năm 2011 đối với thị trường tài chính và nền kinh tế. Như vậy, nửa cuối năm 2023 sẽ có nhiều biến động liên quan đến cả việc tranh cãi trong Quốc hội giữa lưỡng đảng về vấn đề nâng trần nợ như thế nào. Còn tôi thì tôi tin rằng là cuối cùng rồi Quốc hội Mỹ cũng sẽ thông qua một mức trần nợ mới. Và nhưng không có nghĩa rằng rủi ro trên thị trường tài chính nhờ đó mà đã thấp đi, mà thậm chí tôi cho rằng là biến động cũng có thể là rất là lớn. Và xin lưu ý rằng các nhà đầu tư nên cảnh giác khi mùa hè đến gần, vì về việc khả năng vượt qua trần nợ là rất dễ dẫn đến biến động mạnh trong thị trường và giao dịch rủi ro cao. Đó là phần thứ nhất. DXY bị bán tháo ảnh hưởng trực tiếp đến các đồng tiền như là Yên Nhật, Euro, các sản phẩm như vàng, dầu thô hay thậm chí cả cryptocurrency. Ông có đánh giá như thế nào về những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi trong thời gian sắp tới ạ? Vâng, như chúng ta đã thấy rằng là sau khi mà số liệu CPI được công bố thì chỉ số DXY lại tiếp tục bị bán tháo khá mạnh, và đóng cửa ở cuối tuần thì chỉ số này đang đóng cửa ở xấp xỉ mức Fibor Retrace tính từ đáy tháng 1 năm 2021 lên đỉnh tháng 9 năm 2022 ở xấp xỉ mức Fibor 50%. Và như vậy rất có thể nếu như mức Fibonacci retracement này được duy trì và không bị bẻ gãy hoàn toàn thì DXY sẽ sớm có nhịp pullback, có thể là pullback về khu vực 105 hoặc hơn 105. Ngược lại, nếu mức Fibor retrace 50% bị bẻ gãy hoàn toàn, tức là đang ở xấp xỉ khoảng quanh 101.9, thì DXY có thể xuống tiếp, và mức cản quan trọng tiếp theo của DXY sẽ là xấp xỉ quanh khu vực 99.1, 99.2. Đó là một khu vực cũng khá nhạy cảm đối với cả sức mạnh đồng đô la Mỹ. Và như vậy thì chúng ta thấy cặp tiền euro đô la Mỹ trong tuần vừa qua tiếp tục tăng trưởng. Đã có lúc chạm mức 1.0867 trước khi điều chỉnh. Đánh giá ngắn hạn thì nếu mọi điều chỉnh của cặp tiền này đều diễn ra ở dưới mực 1.0867 thì cặp tiền này sẽ lùi về khu vực 1.0610 cho đến 1.0514 hoặc thấp hơn. Ngược lại, mức 1.0867 được vượt qua và cặp tiền này tích lũy ở trên mức này thì nó vẫn có thể tiếp tục tăng trưởng về khu vực 1.0942 cho đến 1.1274. Đó là cặp tiền euro
đô la Mỹ. Xin nói thêm một câu rằng là trong năm 2023 tôi đánh giá trong các đồng tiền cơ bản hay còn gọi là đồng tiền chính trên thế giới thì tôi đánh giá cao mức phục hồi của đồng euro. Đó là một đồng tiền sẽ liên quan chặt chẽ đến sức khỏe kinh tế của toàn khu vực châu Âu. Cặp tiền thứ hai là cặp đô la Mỹ Yên Nhật. Thì trong tuần vừa qua, theo đà bán tháo của DXY thì cặp tiền này cũng xuống khá mạnh. Hiện tại cũng đang đóng cửa ở mức khá nhạy cảm, và đánh giá theo kỹ thuật ngắn hạn thì nếu cặp tiền này tích lũy trên mức 127.25 thì nó có thể pullback về kiểm lại khu vực 132, 133 hoặc cao hơn một chút. Ngược lại, nếu mức 127.25 bị bẻ gãy hoàn toàn và mọi điều chỉnh của cặp tiền này đều diễn ra ở phía dưới 127.25 thì nó sẽ hướng xuống khu vực tiếp theo là 125 cho đến 121. XAU, vàng chỉ số. Chúng ta thấy cuối tuần vàng đóng cửa ở trên mức 1.920 đô la Mỹ một ounce. Cũng không có gì lạ khi mà ở các clip trước tôi vẫn dự báo là vàng vẫn tiếp tục hồi phục, mặc dù khả năng điều chỉnh vẫn luôn luôn có thể xảy ra. Đánh giá ngắn hạn, nếu XAU tiếp tục tích lũy ở trên mức 1.896 đô la Mỹ một ounce thì nó vẫn đang hướng về khu vực ở 1.936 cho đến 1.972 đô la Mỹ một ounce, thậm chí là cao hơn. Trong tình huống gọi là buy panic, và mới có tin rằng là trong tháng trước thì Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã mua vào hơn 100 tấn vàng. Đó là những cái tin hỗ trợ giá vàng tăng cao. Tuy nhiên, nếu giá vàng không vượt qua được 1.936 đô la Mỹ một ounce mà lại xuống dưới mức 1.896 đô la Mỹ một ounce thì vàng sẽ điều chỉnh về khu vực quanh 1.850 hoặc thấp hơn, quanh 1.850 đô la Mỹ một ounce hoặc thấp hơn. Dầu thô ảnh hưởng bởi đồng đô la Mỹ bị bán ra khá mạnh thì dầu thô cũng hồi phục khá ấn tượng trong tuần vừa rồi. Kèm thêm tin cơ bản, một số phỏng đoán của giới phân tích phương Tây rằng nền kinh tế Trung Quốc khi mở cửa hoàn toàn sẽ có nhu cầu về dầu thô rất lớn, thậm chí là lớn hơn trước thời điểm xảy ra phong tỏa do dịch Covid, thì nó cũng hỗ trợ giá dầu. Tuy nhiên, nếu đánh giá về mặt kỹ thuật thì nếu mức 81.65 đô la Mỹ một thùng bị bẻ gãy và giá dầu tích lũy ở trên mức đó thì nó có thể hướng lên khu vực 93 cho đến 93.72 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là cao hơn. Ngược lại, mọi điều chỉnh diễn ra ở dưới mức 81.47 đô la Mỹ một thùng thì nó có xu hướng suy giảm trở lại khu vực 72.43 cho đến 71.09 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn. Và tôi cũng xin lưu ý rằng Liên minh châu Âu lại chuẩn bị đưa ra gói trừng phạt thứ 10
đối với cả Nga. Và có lẽ là việc mùa đông không quá lạnh như đồn đoán nó làm cho nhu cầu về dầu thô cũng chưa ngay lập tức có thể đẩy giá dầu lên quá nhanh. Đó là những yếu tố cơ bản có thể ảnh hưởng đến giá dầu. Cuối cùng xin đánh giá ngắn gọn về chỉ số S&P 500, chỉ số đại diện cho thị trường chứng khoán Mỹ. Thì như chúng ta thấy trên biểu đồ, chỉ số này đóng cửa ở sát mức 4.000 điểm đóng cửa tuần. Và nó cũng hiện tại tính theo vị trí đóng cửa thì chỉ số này đóng cửa ở trên mức trung bình, trên mức trung bình 200 ngày và xấp xỉ downtrend tính từ đỉnh xuống. Và như vậy tuần tới sẽ là một tuần rất hấp dẫn đối với cả chỉ số này. Nếu chỉ số này vượt lên trên 4.017 điểm thì nó có xu hướng lên khu vực 4.040 cho đến 4.200 điểm. Tuy nhiên xin lưu ý rằng mọi điều chỉnh nếu vẫn diễn ra ở dưới mức 4.040 điểm thì chỉ số này rất có thể lại quay đầu giảm trở lại về khu vực gần nhất là 3.900 cho đến 3.764 điểm. Đây là một khu vực tranh chấp rất là ác liệt giữa bull và bear trong thời gian vừa qua. Xin chào các bạn, chúng ta sẽ gặp lại nhau ở số 102 tuần sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích của các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, tuần này cũng là tuần cuối cùng của năm Nhâm Dần. Chúng tôi kính chúc quý vị và các bạn có một cái Tết vui vẻ bên người thân gia đình, cũng như là có một năm mới khởi sắc và tràn đầy hứng khởi năm Quý Mão. Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy chú ý theo dõi thị trường và quay trở lại chương trình vào Chủ nhật tuần sau để chúng ta cùng đón tiếp số đầu tiên của năm Quý Mão cũng như là của bản tin tài chính cuối tuần. Chúng tôi xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào Chủ nhật tuần sau. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video YouTube hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần.khắc.minh@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc, góp ý từ khán giả. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Đối với những quý vị có nhu cầu liên hệ tham gia các khóa học phân tích thị trường chứng khoán, vàng, forex, crypto hay là hàng hóa, vân vân do ông Trần Khắc Minh trực tiếp giảng dạy, xin mời quý vị liên hệ theo số 0943 60 87 69, Zalo hoặc số điện thoại thông thường